Rồi, chào mừng quý thính giả cùng trở lại với Đồng Cừu. Mình tên là Trung, hiện đang là nghiên cứu sinh ngành công pháp quốc tế và cũng đang là hướng dẫn khoa học của môn khoa học chính trị Đại học Victoria, Canada. Trong tập lần này của Đồng Cừu thì Trung chân thành cảm ơn một số quý khán giả đã dành thời gian xem xét, nghiên cứu cái tình hình xung đột tại Israel-Palestine và sau đó là đặt câu hỏi cho Trung. Thì Trung cảm ơn mọi người rất nhiều. Hiển nhiên là vì cái nguồn lực và không gian của những video dạng này, mặc dù là nó tương đối dài, thì Trung cũng sẽ không thể nào đi sâu vào từng câu hỏi, vào mọi câu hỏi. Tuy nhiên Hội đồng Cừu có phân loại những câu hỏi này theo từng nhóm riêng biệt, và Hội đồng Cừu cũng hy vọng là cái cách phân loại này, cái cách phân loại và sắp xếp những câu hỏi theo từng nhóm riêng biệt này sẽ giúp cho người xem tìm được tư liệu mình cần một cách dễ dàng hơn. Để nói rõ thì Trung và Hội đồng Cừu quyết định tập trung vào những dạng video như thế này, vào những cái chủ đề có thể gây tranh cãi như thế này, bởi vì nhóm nghĩ là nhóm mà không làm thì mọi người cũng sẽ phải tìm từ những trang tư liệu, những kênh thông tin khác mà nhóm nghĩ là đang có rất nhiều vấn đề. Họ đưa ra những thông tin mà Trung và nhóm nghĩ là nó chưa hoàn chỉnh, nó chưa bao quát, nó chưa đầy đủ cái tiến trình lịch sử cũng như là các góc nhìn khác nhau của các ngành nghiên cứu khác nhau, mà đặc biệt quan trọng nhất ở đây là ngành công pháp quốc tế. Và nhiều thông tin Trung cũng thấy là gần như là họ chỉ móc từ trong túi họ móc ra thôi. Riêng đối với Trung thì cái xung đột Palestine và Israel này là một cái tình huống nghiên cứu quan trọng trong cái luận văn của mình. Thì như các bạn có thể thấy ở đây là khoảng hơn 100 tư liệu mình thu thập và phải nghiên cứu trong vòng 6 tháng, và với các tác giả đến từ Ả Rập, phương Tây, Do Thái, châu Á, châu Âu có đủ. Cho nên Trung hy vọng là cái lượng kiến thức mà Trung thu thập và nghiên cứu được trong giai đoạn này có thể được chuyển tải phần nào đến quý khán giả, và quan trọng hơn là xây dựng được niềm tin của người xem đối với ngành công pháp quốc tế nói chung. Thì trong video này chúng ta sẽ có 5 nhóm câu hỏi mà Trung nghĩ là nằm trong phạm vi chuyên môn của Trung cũng như là Hội đồng Cừu, và đồng thời có thể giúp quý khán thính giả hiểu rõ hơn cái lịch sử của xung đột cũng như là những cái góc nhìn khác nhau liên quan đến xung đột này. Nhóm câu hỏi đầu tiên sẽ là nhóm câu hỏi về địa lý, có nghĩa là chúng ta sẽ giải quyết những cái vấn đề toàn cảnh trước khi mà chúng ta có thể thực sự đi sâu vào vấn đề. Bởi vì cho đến hiện nay Trung nhận thấy là có rất nhiều những cái video trên YouTube hay là TikTok họ nói rất chung chung, họ nói rất tổng quát, kiểu như là Israel chiếm đóng Palestine hàng thập niên cho nên mới xảy ra cớ sự này. Nhưng mà thật ra thì họ lại không phân biệt đâu là dải Gaza, đâu là West Bank, đâu là bờ Tây, rồi khoảng thời gian nào Israel thật sự chiếm đóng, rồi có những thế lực nào khác chiếm đóng cả hai khu vực này, và cũng như là những cái tiến trình lịch sử và sự thay đổi của đường biên giới nó như thế nào. Thì Trung nghĩ là ngay cả những cái câu hỏi địa lý nó cơ bản như vậy mà các bạn còn chưa trả lời được thì chúng ta sẽ không thể nào giải quyết được cái câu chuyện rối ren của lịch sử cũng như là xung đột giữa Palestine và Israel. Nhóm câu hỏi thứ hai là nhóm câu hỏi về lịch sử, và Trung nghĩ là đây sẽ là cái phần mà nó gây tranh cãi nhất, nhưng mà Trung sẽ cố gắng đưa ra cái góc nhìn trung lập, cái góc nhìn từ hai phía nhất có thể. Nhóm câu hỏi thứ ba và nhóm câu hỏi thứ tư sẽ là nhóm câu hỏi về công pháp quốc tế, là chuyên môn của Trung, mà trong đó chúng ta sẽ phân tích là công pháp quốc tế nói gì về sự hình thành lãnh thổ của Israel và cách mà các bên tham chiến hiện nay nó đang có vấn đề gì. Nhóm câu hỏi cuối cùng thì Trung nghĩ sẽ là nhóm câu hỏi mở rộng, có nghĩa là chúng ta sẽ bao gồm những cái quan sát về giải pháp, hay là chúng ta cũng có thể đi ngang qua một chút cái cáo buộc cho rằng là phương Tây hay là báo chí phương Tây hay là Liên Hiệp Quốc im lặng khi mà Israel tấn công, hay là họ không có động thái gì cả và chỉ lên án khi mà Hamas tấn công thôi. Phần đầu tiên chúng ta sẽ nói về địa lý, thì Trung có hai cái câu hỏi mang tính đại diện ở đây. Đầu tiên là câu hỏi của bạn Vương Đỗ, thì bạn đặt câu hỏi là cho mình hỏi nhà nước Palestine hiện nay có biên giới địa lý cụ thể hay không, hay đây là hai vùng tranh chấp giữa Israel và Palestine. Và câu thứ hai thì bạn đặt câu hỏi là dải Gaza có ý nghĩa như thế nào và vì sao hai nhà nước không ngừng xung đột tranh chấp giải đất này. Thì trước tiên Trung nghĩ là chúng ta có thể xác lập Israel và Gaza nằm ở một cái khu vực như sau. Đầu tiên về Israel thì họ nằm giữa một cộng đồng các quốc gia Hồi giáo như là Ai Cập ở phía Tây, Jordan, Syria và Lebanon ở phía Đông. Thì phía Tây Bắc họ giáp một tí biển Địa Trung Hải, trong khi điểm cực nam của họ thì họ lại dính một chút biển đỏ. Zoom lại gần thêm chút nữa thì chúng ta sẽ thấy là dải Gaza là một vùng đất tương đối nhỏ, có nối với Ai Cập và hầu hết đường biên giới còn lại của nó là với Israel và biển. Còn vùng West Bank, bờ Tây, nhưng mà nó nằm ở bờ đông của Israel, nối Israel với Jordan. Thì với góc nhìn tổng quát này, Trung nghĩ là chúng ta sẽ thấy là thật sự về mặt địa chính trị thì Gaza không có một cái vị trí quá quan trọng liên quan đến địa chính trị. Và nói đúng hơn một chút nữa thì Israel cũng không có một cái tranh chấp, không có một cái claim nào đó cụ thể về mặt lãnh thổ đối với chính quyền tại Gaza. Thực sự thì Israel đã rút toàn bộ cái lực lượng quân sự của mình ra khỏi đây vào năm 2005. Vì vậy Trung nghĩ là sẽ không chính xác nếu chúng ta nói rằng Israel đang tranh chấp cái lãnh thổ của Gaza với lực lượng Hamas. Nhưng mà có vấn đề nhé,
nó nằm ở một cái bức tranh toàn cảnh nó lớn hơn. Cho đến hiện nay có rất nhiều nhà nghiên cứu công pháp quốc tế cũng như là những cái tổ chức vận động, người ta nói là mặc dù Israel đã rút ra hoàn toàn khỏi giải Gaza, nhưng mà hiện nay họ vẫn đang kiểm soát một cách hiệu quả. Chúng ta có cái thuật ngữ, chúng ta có cái khái niệm là effective control trong công pháp quốc tế đấy, thì họ vẫn đang kiểm soát hiệu quả vùng trời, vùng biển cũng như là những cái cơ sở hạ tầng quan trọng dẫn đến giải Gaza. Thì đây là cáo buộc thứ nhất. Cái cáo buộc thứ hai liên quan đến lãnh thổ thì nó lại nằm ở vùng bờ Tây nhiều hơn. Khi mà chúng ta cần phải thừa nhận là có tồn tại những cái nhóm religious fundamentalist, có nghĩa là những cái nhóm tôn giáo mà có hơi hướng cực đoan bên trong đạo Do Thái, người ta kỳ vọng xây dựng cho bằng được một Israel được mô tả trong Thánh Kinh, và từ đó họ đang xây dựng các khu định cư trên khắp bờ Tây. Vậy thì trên thực tế, khi mà chúng ta đang nói về những cái tranh chấp lãnh thổ thì thật sự là Israel đang có tranh chấp lãnh thổ với người Palestine tại bờ Tây, nhưng mà không phải là ở giải Gaza. Nhưng mà sẽ có nhiều nhà nghiên cứu Do Thái họ chỉ ra là bởi vì Hamas không có tiếng nói lắm với người dân Palestine tại vùng bờ Tây, thì mặc dù Hamas đã được trao trả cái vùng giải Gaza và họ đang quản lý giải Gaza, nhưng mà cái diễn ngôn giải phóng người Palestine ra khỏi Israel có thể được xem là một cái diễn ngôn để mà nuôi cái sự tồn tại chính trị của lực lượng Hamas này. Vì vậy khi mà chúng ta check map của những cái vụ xung đột đang diễn ra gần đây thì Hamas họ đang tấn công sâu vào phía nam Israel chứ không phải là nổi dậy giải phóng gì cả. Cái lý luận chủ yếu của Hamas tôi nghĩ là họ đang cho rằng người Do Thái không được phép tồn tại 100% trên cái vùng đất này. Và chúng ta sẽ thấy cái lý luận của Hamas đến cuối cùng là nó rất khác với những cái tổ chức dân sự hay là những cái nhóm ôn hòa của người Palestine, là họ đang theo đuổi một cái diễn ngôn có tính chất diệt chủng đối với người Israel. Có nghĩa là họ cho rằng bản thân người Israel không được phép tồn tại ngay cả trên cái vùng lãnh thổ mà chúng ta cho rằng hiện nay đang được quốc tế công nhận là của Israel. Và với những bằng chứng, với những hình ảnh rõ ràng mà chúng ta có đến hiện nay thì chúng ta thấy là khi mà các lực lượng Hồi giáo Hamas mà họ vào đến được phía nam của Israel thì họ bắt đầu giết chóc, cưỡng bức, chặt đầu phụ nữ, người già, trẻ em, bất kể người Israel đang sinh sống tại vùng đất này. Thì những điều này nó đang thể hiện chính cái đường lối của họ, chính cái đường lối chính thức của họ luôn nhé, mà người ta gọi là Hamas Charter, là hiến chương Hamas. Thì chúng ta có thể đọc thử thì bạn sẽ không muốn mình là một người ủng hộ cái nhóm này đâu. Và hiểu sơ lược về vị trí địa lý cũng như tầm quan trọng thực sự của từng vùng và bản chất của quá trình tranh đấu dựa trên cái vị trí địa lý này, thì Trung nghĩ là chúng ta đã có thể chuyển qua câu chuyện lịch sử của vùng đất này. Đây sẽ là phần dài nhất và Trung nghĩ là cũng dễ gây tranh cãi nhất của video, nhưng mà Trung và Đầm Cừu sẽ cố gắng cung cấp những cái thông tin tài liệu đi kèm nó có nhiều chiều nhất có thể để chúng ta có một cái nhìn tương đối khách quan về vấn đề này. Và trước tiên là hai câu hỏi mà Trung nghĩ là hai câu hỏi rất hay và rất có tính trọng điểm để bắt đầu chúng ta hiểu được tranh chấp. Câu hỏi đầu tiên là của bạn Vương Đỗ. Thì bạn đặt câu hỏi là mình đang bị lẫn lộn giữa các khái niệm người Do Thái, người Ả Rập, người Palestine, quốc gia Ả Rập, Israel vân vân. Vậy thì đâu là một cái tên để mà chỉ tên dân tộc, đâu là tên chỉ một cái khu vực địa lý cụ thể và đâu là tên của một quốc gia, và cách dùng của báo chí khiến bạn đang lẫn lộn. Và câu hỏi thứ hai là đến từ bạn Quang Minh, thì bạn cho là em có rất nhiều thông tin về lãnh thổ được phân chia của người Palestine đang thu nhỏ dần qua các năm. Vậy Israel đã dùng cơ sở nào ngoài vũ lực để mở rộng thêm lãnh thổ? Thì khi mà bạn đặt câu hỏi này thì mình nghĩ là bạn đang nhắc về cái map xanh xanh mà người ta hay sử dụng cho đến hiện nay. Đây là hai câu hỏi mà Trung nghĩ là rất tốt để chúng ta có thể bắt đầu cái cuộc thảo luận. Về câu chuyện tên gọi thì nó vừa có ý nghĩa hình thức nhưng mà nó cũng vừa thể hiện được một phần nào đó cái nguồn gốc và cái bản chất của lịch sử của vùng đất. Ví dụ như là tên gọi của người Do Thái thì thông thường là dùng trong tiếng Việt để gọi những người theo Do Thái giáo, và chúng ta biết là trong tiếng Anh là Judaism. Và chúng ta cũng còn nghe những cái thuật ngữ phổ biến khác như là Jews dùng để chỉ người gốc Do Thái, hay là chúng ta cũng thường nghe cái từ Hebrew là thường dùng để chỉ cái ngôn ngữ Do Thái. Thì Israel trong tên gọi thánh kinh của người Do Thái thì nghĩa thuần của nó là wrestle with God, lấy cảm hứng từ việc Jacob là một người thuộc dòng dõi của Abraham vật lộn với một vị thiên thần trong câu chuyện của thánh kinh của người Do Thái. Thì người Do Thái cho đến thời điểm này Trung nghĩ là họ vẫn là một nhóm có tính sùng đạo tương đối cao, và chúng ta có một sự hòa quyện giữa cái khái niệm huyết thống và khái niệm tôn giáo, và cùng đó là cả khái niệm lãnh thổ, bởi vì kinh thánh của họ ghi nhận việc Chúa đặt ra cái lời hứa về vùng đất thánh
mà họ có quyền sở hữu. Mà chúng ta cũng biết cái kinh thánh của người Do Thái là phần cựu ước của Thiên Chúa giáo đấy, thì chúng ta sẽ có cái phong trào Zionism với kỳ vọng là xây dựng lại nhà nước Israel trên vùng đất hứa này. Thì đây là cái bản đồ của vùng đất hứa mà chúng ta có thể tổng hợp lại thông qua những cái phần khác nhau của Thánh Kinh. Và thật ra là nó cũng không xuyên suốt lắm. Với tên gọi Palestine thì Trung nghĩ là lại càng thú vị, bởi vì chúng ta có thể đi thăm thêm 2 câu hỏi nữa. Thì câu hỏi đầu tiên là bạn đặt ra là sau năm 1947 thì nước Israel được thành lập và cộng đồng Palestine là một quốc gia riêng biệt hay là một bộ phận Israel ly khai sau này. Và câu thứ hai thì bạn đặt ra là bạn muốn tìm hiểu tính chính danh của nhà nước Palestine, người dân Palestine trong lịch sử và người dân Palestine hiện tại có phải là cùng một dân tộc hay không. Thì lại là những câu hỏi rất tốt nữa, bởi vì Trung nghĩ là ở Việt Nam người ta đang có cái xu hướng là vùng đất này có tên gọi là Palestine thì ngay từ đầu phải là thuộc người Palestine. Cá nhân Trung cho rằng đây là cách lý giải nó hơi thiếu kiến thức lịch sử về vùng đất này, bởi vì cái tên gọi Palestine là tên gọi dành cho vùng đất và nó có trước. Trong khi đó khi mà chúng ta nói về người Palestine hay là dân tộc Palestine hiện nay đang muốn giành độc lập khỏi Israel thì thật ra họ lại được hiểu đúng là những người Ả Rập, tức là những nhóm mà cùng sắc tộc với đại đa số người dân ở Trung Đông. Và họ sống rải rác ở cái vùng gọi là Palestine này trong giai đoạn đế chế Ottoman kiểm soát vùng đất này. Và cái gốc của thuật ngữ Palestine hiện đại nó là một phiên bản của từ Philistia, là trong tiếng Hy Lạp, là một vùng đất nhỏ ở Trung Đông do người Philistine sinh sống và cai quản. Và người Philistine đúng gốc nhé, theo tên gọi lại là một chủng người gốc Asian, và họ không có liên hệ máu mủ gì với người Palestine đương đại ngày nay là người Ả Rập hết. Cho nên Trung nghĩ là chúng ta cũng không nên dùng cái lý luận là vùng đất tên gì thì trả lại cho cái tộc người tên đó, bởi vì cái tên của cái tộc người đó là một cái tên đến sau. Khái niệm dân tộc Palestine thật ra là có cái gốc sắc tộc là Ả Rập, nhưng mà họ phải sử dụng cái diễn ngôn là dân tộc Palestine để mà làm đối trọng với phong trào phục quốc Do Thái, đối trọng với phong trào Zionism. Khi mà người Do Thái trở lại vùng đất này và kỳ vọng là xây dựng nên nhà nước mới của họ. Với những thông tin như vậy và với cách hiểu đúng của những tên gọi này rồi thì Trung nghĩ là chúng ta đã giải đáp được phần nào 4 cái câu hỏi ở trên. Bởi vì trong cả hai nhóm không thể nói là có nhóm nào gọi là sắc dân mà họ sống vĩnh viễn, sống đời đời, sống với một quốc gia cụ thể, sống với một dân tộc cụ thể và chưa bao giờ tách biệt khỏi vùng đất này cả. Điều này Trung nghĩ là được chứng minh tương đối rõ ràng trong một cái tác phẩm khá là quan trọng có tên gọi là Israel-Palestine Conflict Parallel Discourses vào năm 1922. Trong quyển này ghi nhận nhé, thì chúng ta cần nhớ là chỉ có 600.000 người, và 600.000 người này thuộc cả Thiên Chúa giáo và Hồi giáo sống ở đây, và không có một cái diễn ngôn nào gọi là tổng quát về một quốc gia Palestine cả. Cái này chúng ta cần phải nhớ. Và cùng với khoảng chừng 70.000 người Do Thái thôi. Vậy thì đây là một vùng đất nói trắng ra là một cái sa mạc, nó không phát triển nhiều cho lắm, với một lượng dân cư có thể nói là đa sắc tộc, và không có sắc tộc nào có một cái tham vọng độc lập, có một cái tham vọng xây dựng nhà nước cụ thể nào cả. Nhưng mà cho đến năm 2022 thì chúng ta sẽ thấy là có đến 7,1 triệu người Do Thái và khoảng 5 triệu người Ả Rập Palestine, và người Thiên Chúa giáo lại trở thành nhóm thiểu số. Trên cơ sở đó, Trung nghĩ là sẽ tương đối công bằng nếu chúng ta nói rằng cái hiện trạng dân số hiện nay cũng như là những cái diễn ngôn liên quan đến dân tộc hiện nay tại vùng đất gọi là Palestine này là một hiện tượng nó mang tính nhân tạo, chỉ mới khoảng chừng 1 thế kỷ trở lại đây thôi. Và vì vậy những cái thảo luận lịch sử đi về hàng nghìn năm trước thì Trung nghĩ là nó không có giá trị nhiều lắm. Nói về mặt lịch sử nhé, cái về mặt công pháp quốc tế thì Trung sẽ quay trở lại sau. Vậy thì với nguồn kiến thức tương đối chắc chắn và Trung nghĩ là nó cũng khá trung lập này, thì khi mà chúng ta nhìn lại map màu xanh xanh mà cái câu hỏi thứ hai các bạn đặt ra, Trung để ra đây đấy, thì khi mà chúng ta cho rằng đất của người Palestine nhỏ lại thì Trung nghĩ đây là một nhận định nó không hoàn toàn chính xác. Khái niệm người Palestine, khái niệm dân tộc Palestine hay là khái niệm một nhà nước Palestine độc lập của người Palestine nó chưa từng tồn tại như là một khái niệm lịch sử lâu đời. Chúng ta có một sắc dân Ả Rập đang sinh sống tại cái vùng đất này, nhưng mà đồng thời chúng ta cũng nên nhớ là chúng ta có những người theo Thiên Chúa giáo, chúng ta cũng có những người theo Do Thái giáo đang sống tại vùng đất này. Tuy nhiên, nói như vậy rồi, nói rằng khái niệm người Palestine, dân tộc Palestine và nhà nước Palestine độc lập không tồn tại ở cái thời điểm đó rồi, thì chúng ta cũng cần phải chỉ ra rõ ràng là người Do Thái cũng không thật sự sống ở đây một cách ổn định, lâu dài hay là nghiễm nhiên.
Và những giải thích này của Trung có lẽ là một phiên bản dài và nó đầy đủ hơn một chút thôi so với bình luận của bạn Dương Thiên. Thì bạn ghi nhận là thật sự trong ngày đầu thành lập nhà nước Palestine thì không hề có tộc người nào đã sinh sống lâu đời ở lãnh thổ Palestine ngày nay, mà chỉ là những người Ả Rập lo sợ người Do Thái quay trở về vùng đất thánh Jerusalem nên họ phản ứng bằng một quyết định là xây dựng nên một cái chủ nghĩa dân tộc. Và trong thời điểm này nó không hội tụ đủ những cái yếu tố để được cân nhắc là một chủ nghĩa dân tộc hoàn chỉnh hay là một cái nhà nước hoàn chỉnh. Thì Trung nghĩ là đây là một cái ý kiến mà nó tương đối khớp với những gì mà Trung vừa phân tích. Và trong hầu hết những cái tài liệu mà Trung đọc cho đến ngày nay, ít nhất là những cái tài liệu mang tính chất học thuật mà không phải là mang tính chất tuyên truyền chính trị đấy, chúng ta có thể đồng tình phần nào với cái góc nhìn cho là cái chủ nghĩa dân tộc Ả Rập Palestine nó hình thành như là một đối trọng thật ra là cần thiết đối với chủ nghĩa phục quốc của người Do Thái Zionism, đặc biệt là sau chiến tranh thế giới thứ hai. Phần này tương đối quan trọng cho nên Trung muốn nhắc lại lần nữa là những cái lý luận, những cái thông tin ở trên không nhằm để phủ nhận quyền dân tộc tự quyết của dân tộc Palestine trong cái giai đoạn hiện đại ngày nay. Những cái thông tin lịch sử chỉ muốn chỉ ra để chúng ta thấy rằng là khái niệm người Palestine, dân tộc Palestine hay là một nhà nước Palestine đã sở hữu sẵn cái vùng đất đó rồi sau đó các sắc dân khác như là người Do Thái mới vào để mà đánh chiếm thì Trung nghĩ là nó không chính xác. Nhưng mà khi đã làm rõ được cái điều này rồi thì Trung nghĩ là mình cũng phải thừa nhận là mình không thể nào phủ nhận được cái gốc gác có phần chủ nghĩa đế quốc của nhà nước Israel hiện đại. Không phải bởi vì nhà nước Israel hiện đại ngày nay là chủ nghĩa đế quốc, mà bởi vì nền tảng quốc gia của họ được đặt nền móng dựa trên một lời hứa, mà lời hứa đó là lời hứa của người Anh, ông trùm đế quốc của thế kỷ 19 và 20. Và vấn đề này dẫn Trung đến một câu hỏi có liên quan của một bạn đọc khác, một Manusian, người anh em. Bạn đặt câu hỏi là nhờ Trung và Hội đồng Cừu giải thích thêm về mật ước sai Picot, như cái chữ Picot này có vẻ là sai, của Anh Pháp năm 1916, và có thể cho biết thêm liệu đây có phải là một nguyên nhân khiến khu vực Trung Đông Israel-Palestine ngày nay bất ổn không? Nói về cái thỏa ước giữa Anh và Pháp này thì người xem có thể hiểu đơn giản nó là một cái thỏa thuận chia vùng ảnh hưởng giữa Anh và Pháp sau Thế chiến thứ nhất đối với các vùng đất mà đế quốc Ottoman lúc này là bên thua trận đấy đang quản lý. Tuy nhiên theo Trung nghĩ thì cái thỏa thuận này nó tương đối chung chung vì nó bao gồm toàn bộ cái khu vực Trung Đông luôn, bao gồm cả Lebanon, bao gồm cả Syria, bao gồm cả Iraq và Armenia. Cho nên là khi mà chúng ta chỉ nói về mảng xung đột của Israel-Palestine thì Trung nghĩ là chúng ta nên nhắc đến một thứ quan trọng hơn, đó là cái Balfour Declaration. Tuyên bố này được ban hành vào năm 1917 và có thể xem là cái lời hứa chính thức của chính phủ Vương quốc Anh về khả năng tồn tại của một quê nhà Do Thái dành cho người Do Thái tại Palestine Mandate mà người Anh đang quản lý. Đoạn quan trọng nhất của Balfour Declaration có thể được dịch như thế này: chính quyền của nhà vua Anh ủng hộ việc thành lập ở Palestine quê nhà mới cho người Do Thái và sẽ làm hết sức có thể để hỗ trợ đạt được mục tiêu này. Tuy nhiên, điều này được hiểu một cách hết sức rõ ràng là mục tiêu trên không gây phương hại cho quyền dân sự hay là quyền tôn giáo của các cộng đồng phi Do Thái đang sinh sống tại Palestine, cũng như quyền và địa vị chính trị của người Do Thái vẫn muốn sinh sống tại các quốc gia khác. Chúng ta sẽ không có thời gian để đào quá sâu vào cái câu chuyện này, nhưng mà quý khán giả có thể nói là Balfour Declaration là cái bản thiết kế cho giấc mộng phục quốc của một lượng rất lớn người Do Thái. Và đây cũng sẽ là cái gốc quan trọng nhất để một số nhóm người ta phản đối sự tồn tại của người dân Do Thái tại Palestine. Họ cho rằng toàn bộ sự tồn tại của Israel bắt đầu với chủ nghĩa thực dân, hay nói đúng hơn là chủ nghĩa đế quốc của Vương quốc Anh, bởi vì nó là một lời hứa của Vương quốc Anh dành riêng cho người Do Thái, mà nó không hề cân nhắc những cái quan điểm và nguyện vọng của người dân đang sống tại Palestine, vốn bao gồm cả người Do Thái, bao gồm cả người Ả Rập và bao gồm cả những người theo Thiên Chúa giáo. Nói đi rồi thì chúng ta nói lại một chút, thì có cái quan điểm nào phản biện cái cách nhìn này không? Thì có một cái quan điểm mà người Israel rất thường sử dụng, và nó cũng được ghi nhận trong một cái báo cáo của Ủy ban đặc biệt của Liên Hiệp Quốc về vấn đề Palestine, mà chúng ta có cái thuật ngữ viết tắt là UN Scope. Thì trong những tài liệu này người ta đặc biệt ghi nhận là cái thỏa thuận giữa Amir Fishon, đại diện của Vương quốc Hijaz, mà chúng ta có thể nói là tiền thân của Saudi Arabia ngày nay, với tiến sĩ Wiseman của Zionist Organization, hay là người ta cũng sẽ ghi nhận những cái khoản tiền rất lớn được chi trả từ các cái tổ chức Zionist chi trả cho vua của Jordan, là cái quốc gia kế bên Palestine đấy, để mà các vương quốc Ả Rập quan trọng nhất ở thời điểm đó đồng tình là ok, chúng tôi sẽ dành cái phần đất tại Palestine, một phần cái phần đất tại Palestine
cho người Israel lập nên cái lãnh thổ của họ, miễn là có hai điều kiện: tiền chi đầy đủ và khu vực Arab Asia được trao trả độc lập một cách hoàn toàn. Và các bạn cũng có thể dự đoán được là các học giả Do Thái cho đến bây giờ thì họ sẽ nói là bây giờ thì các vương quốc Ả Rập đã được anh trao trả tự do như thỏa thuận rồi. Tiền của chúng tôi thì chúng tôi cũng đã trả cho các anh đủ rồi. Vậy thì còn điều gì nữa mà các anh không chịu công nhận sự tồn tại của nhà nước Israel? Vậy thì đến đây Trung nghĩ là chúng ta có thể đề xuất ra 5 cái bản đồ quan trọng giúp cho quý khán thính giả có thể hiểu một cách tương đối đầy đủ nguồn gốc, vấn đề và tiến trình phát triển của cái lịch sử tranh chấp giữa Israel và Palestine. Bản đồ đầu tiên là bản đồ British Mandate for Palestine, nghĩa là lãnh thổ Palestine do người Anh ủy trị vào năm 1922. Thì đây được cho là cái gốc có tính thực dân của nhà nước Israel hiện đại. Tuy nhiên như đã nói thì các học giả Do Thái và những người ủng hộ Israel họ sẽ chỉ ra rằng cái mandate này nhận được sự ủng hộ của Transjordan và cả Kingdom of Gaza mà chúng ta có phía dưới này, mà không phải là chỉ người Anh tự vẽ ra. Và sau đó chúng ta cũng cần phải kể đến những cái khoản chi trả mà những người Do Thái trên khắp thế giới dồn về để mà trả cho cả Transjordan cũng như là Kingdom of Gaza, để mà họ thứ nhất là vừa có quyền sở hữu đối với những cái vùng đất tại Palestine, và cái thứ hai là để Transjordan và Gaza công nhận sự tồn tại của một nhà nước Israel mới trên lãnh thổ Palestine. Và cân nhắc tại thời điểm đó không có cái gọi là dân tộc Palestine mà chỉ có người Ả Rập theo đạo Hồi sống tại Palestine thôi, thì họ sẽ nói rằng Transjordan và Gaza, hai vương quốc lớn, có thẩm quyền thay mặt người Ả Rập nói chung chấp thuận việc này. Kế đó chúng ta sẽ có bản đồ phân chia lãnh thổ của Liên Hiệp Quốc vào năm 1947 mà chúng ta biết đến với tên gọi là Partition Plan năm 1947. Thì nghiêm túc mà nói, cá nhân Trung cũng thấy cái Partition Plan này nó dở hơi thế nào. Bởi vì cân nhắc các khu dân cư và lãnh thổ hiện hữu thì chúng ta sẽ thấy là cái Palestine Mandate cũ bị chia ra làm đến 6 khu vực, 3 của Israel và 3 của người Ả Rập. Và mỗi mảnh đất thì lại được nối nhau bởi những cái điểm cổ chai cực kỳ vô duyên và nguy hiểm dưới góc nhìn góc độ an ninh quốc gia. Tuy nhiên, Partition Plan thì vẫn được chấp nhận bởi phía Israel, nhưng kế hoạch này thì lại bị bác bỏ bởi những người Ả Rập tại Palestine. Và điều này chúng ta biết là dẫn đến những xung đột khủng hoảng leo thang đến mức là chúng ta có cái cuộc chiến Israel-Arab thứ nhất giữa Israel và các quốc gia Ả Rập lớn trong khu vực, bao gồm cả Ai Cập, Iraq, Lebanon, Syria và Jordan. Và trớ trêu là bằng cách nào đó thì Israel lại là người thắng chung cuộc của cuộc chiến này. Và điều này khiến cho họ có điều kiện để xác lập chủ quyền đến hơn 77% diện tích đất của Palestine Mandate ban đầu. Có nghĩa là nó vượt qua cái diện tích mà UN Partition Plan đặt ra ngay từ đầu. Vấn đề ở chỗ là đường biên giới này cũng được các quốc gia Ả Rập lớn chấp nhận và dần trở thành đường biên giới được quốc tế, kể cả thế giới Ả Rập, công nhận của Israel. Và từ đó chúng ta có 3 mốc còn lại mà Trung và Hội đồng Cừu đã giới thiệu sơ lược với quý khán giả trong những cái post trước đây, là chúng ta có mốc 1949, 1967 và 2005. Rồi bây giờ chúng ta dừng lại một chút ở cái giai đoạn, cái map của giai đoạn từ năm 1949 đến năm 1967. Thì Trung muốn lưu ý với mọi người, và Trung nghĩ là chưa có học giả nào ở Việt Nam nêu lên, và các học giả nước ngoài có vẻ như là họ cũng ít nhắc đến, là theo Trung, vấn đề của Gaza và West Bank nó giống như là một cái đinh mà thế giới Ả Rập họ cố tình gài vào Israel vậy. Tại sao mình có thể nói như vậy? Bởi vì chúng ta biết là từ năm 1949 này đến năm 1967 này, ai là người quản lý Gaza và ai là người quản lý West Bank? Ai Cập quản lý hoàn toàn và hoàn toàn có thể sát nhập Gaza. Trong khi đó, Jordan cũng quản lý hoàn toàn và cũng có thể hoàn toàn sát nhập West Bank. Và cái câu chuyện sát nhập và hòa hợp dân tộc đối với những vùng lãnh thổ này thì Trung nghĩ là nó rất là đơn giản. Bởi vì về mặt văn hóa, về mặt nguồn gốc, về mặt tôn giáo, nó gần như là có thể thực hiện được 100% hết. Và thậm chí chúng ta biết là Jordan cũng đã sát nhập tạm thời West Bank hồi năm 1950 rồi. Nhưng mà khi mà chúng ta đi sâu vào kiến thức trong giai đoạn này mà nhiều người cố tình bỏ qua, thì bản thân người Ả Rập tại Ai Cập và Jordan họ tự tạo ra những cái rào cản, họ tự ngăn chặn cái dòng di cư và họ phân biệt đối xử đối với người Ả Rập tại Palestine. Mà nhìn tổng thể, có thể nói là họ đang thực hiện những điều mà người Do Thái, mà quốc gia Israel đang thực hiện đối với người Ả Rập tại Palestine. Theo Trung nghĩ là chúng ta có thể track hai cái quyển nghiên cứu cực kỳ quan trọng chứng minh được điều này. Quyển đầu tiên là một quyển có tên gọi là Police Encounters, Security and Surveillance in Gaza under Egyptian Rule. Thì quyển này được xuất bản bởi Stanford
mà theo đó Ai Cập xem người Ả Rập tại Palestine, tức là cùng sắc tộc với họ nhé, như là một rủi ro an ninh, và họ dùng cái hệ thống cảnh sát dày đặc để gọi là bảo vệ, nhưng cũng để phân tách và hạn chế khả năng hòa nhập của Gaza vào Ai Cập, khả năng người Ả Rập tại Palestine di cư sang Ai Cập. Tương tự và cũng rõ ràng hơn, chúng ta có quyển Right-Sizing the State, The Politics of Moving Border, và trong đó chúng ta có một chuyên mục quan trọng về Jordan, nơi mà chúng ta biết rõ các mục tiêu của Jordan trong việc cố tình từ bỏ chủ quyền của mình ở bờ Tây vào năm 1988 là để thúc đẩy các cái phong trào chống Israel từ bên trong quốc gia này. Vậy thì nếu mà chúng ta trở lại cái công cuộc chuẩn bị mà thế giới Ả Rập mong muốn tấn công Israel, thì nếu thành công thì giống như là họ tiêu diệt được hoàn toàn cái hậu quả, cái gai trong mắt của họ. Nhưng mà nếu không thành công đi chăng nữa thì có vẻ như là họ cũng sẽ buộc Israel phải đưa quân vào chiếm đóng những cái khu vực có tính gọi là trọng yếu, hiểm yếu về mặt quân sự này. Và từ đó họ biến cả bờ Tây lẫn Gaza trở thành gánh nặng của Israel về quan hệ quốc tế, về công pháp quốc tế, về mặt hình ảnh quốc gia. Và rõ ràng cho đến nay chúng ta có thể nói là họ đang thành công. Thì Trung cần phải đưa ra một cái disclaimer, Trung cần phải nói rõ là đây chỉ là cái quan điểm của Trung, cái giả thiết của Trung thôi. Nó không hẳn là được sự chấp nhận của nhiều học giả quốc tế. Nhưng mà với lượng tư liệu mà mình vừa đưa ra, cộng với cái thời gian mà Ai Cập lẫn Jordan có thể làm gì đó cho nhóm dân Ả Rập tại Palestine có cùng dòng máu, cùng tôn giáo với họ, thì Trung nghĩ là sẽ có những cơ sở thực tiễn nhất định để đưa ra một cái quan sát như vậy. Rồi vậy thì nói đỡ cho Israel và chỉ ra những cái gọi là thuyết âm mưu dành cho Israel, thì Trung nghĩ là cũng đến cái thời điểm mà chúng ta phải công nhận là người Do Thái họ cũng có tham vọng về lãnh thổ của họ, mà đặc biệt là tại bờ Tây, tại West Bank, không phải tại Gaza nhé. Nơi mà như cái map này chúng ta sẽ thấy là chính quyền Israel đang xây dựng những bờ rào lấn sâu vào lãnh thổ mà đáng lẽ là nó thuộc về người Palestine theo cái map, theo bản đồ năm 1949. Và chúng ta sẽ thấy là cũng có rất nhiều khu định cư Do Thái nằm sâu bên trong bờ Tây, và thậm chí là họ đang dành hết những cái vùng gọi là vùng C, cái C area, mà người ta gọi là những cái vùng mà phì nhiêu, màu mỡ và dễ canh tác nhất trong bờ Tây. Trên bản đồ này các bạn sẽ thấy là những cái vùng mà người định cư Do Thái đang lấy là những cái vùng màu xám như thế này. Mình không hiểu là tại sao người ta lại chọn màu xám, nó nhìn không thấy gì cả, nhưng mà có rất nhiều những cái khu định cư đang được xây dựng như vậy. Và bây giờ khi mà chúng ta trở về cái câu chuyện của công pháp quốc tế, thì Trung nghĩ là công pháp quốc tế đã can thiệp một cách rất là trung lập và ghi nhận những cái quan điểm pháp lý mà Trung nghĩ là nó hết sức là đúng đắn. Chúng ta sẽ bàn ngay sau đây. Nói về câu chuyện công pháp quốc tế về vấn đề lãnh thổ của Israel và Palestine, thì Trung nghĩ là sẽ có 3 câu hỏi được đặt cho hội đồng cừu mà chúng ta có thể dùng để mà làm mở đầu cho câu chuyện. Đầu tiên là chúng ta có câu chuyện từ bạn Đăng, thì bạn hỏi là mong anh chia sẻ góc nhìn về phản ứng của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đối với các sự kiện chính gắn với các mốc thời gian kể trên. Các mốc thời gian kể trên là mình ghi nhận là 1949, rồi sau đó là 1967 và sau đó là 2005 đấy. Thì bạn có nói thêm là đơn cử mới đây báo chí chính thống đã đưa rằng là Hội đồng Bảo an đã không đi đến thống nhất chung để ra tuyên bố về chiến sự đang diễn ra. Thì mình sẽ nói sơ lược một tí trước khi chúng ta đi sâu vào vấn đề. Không đưa ra tuyên bố chung được về vấn đề chiến sự thôi, nhưng mà về vấn đề lãnh thổ thì mình có thể khẳng định là công pháp quốc tế cũng như là chính bản thân Hội đồng Bảo an, bao gồm những các quốc gia mà đang trong giai đoạn chiến tranh lạnh như là Hoa Kỳ, như là Liên Xô, đã đưa ra được, đã thống nhất được cái quan điểm pháp lý chính thống rồi. Sau đó chúng ta đến câu hỏi của bạn Đức, thì bạn có đặt câu hỏi là Hội đồng cừu có bình luận gì về chương trình tài trợ người định cư của Israel dưới góc độ công pháp quốc tế hay không? Câu hỏi phía dưới thì bạn đang nói về hành vi vũ trang của hai bên, chúng ta sẽ phân tích ở phần sau nữa. Và câu hỏi cuối cùng của bạn Trung luôn, bạn chào bạn Trung, thì bạn đặt câu hỏi là trong các tranh luận về lãnh thổ Israel và Palestine thì một câu hỏi hay được các bên hỏi là đó có phải là lãnh thổ của A hay B, nghĩa là Israel và Palestine từ đầu hay là từ thời gì đâu mà đòi. Bạn hỏi là về cơ sở hình thành chủ quyền lãnh thổ trong pháp luật quốc tế, thì Trung nghĩ là bạn đang nói về cái cơ sở hình thành lãnh thổ dành cho Israel và Palestine. Nói về câu chuyện lãnh thổ thì Trung nghĩ là công pháp quốc tế họ đã có một cái nhìn tổng quát rõ ràng, và thậm chí mình có thể nói là nó rất là thống nhất về vấn đề lãnh thổ của Palestine và Israel cho đến tận thời điểm ngày này. Thì để chứng minh cho nhận định này thì Trung đưa ra 3 tư liệu quan trọng. Tư liệu đầu tiên là của Hội đồng Bảo an, tư liệu thứ hai là của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, và cuối cùng là một quan điểm tham vấn pháp lý từ Tòa án Công lý Quốc tế ICJ. Đầu tiên chúng ta sẽ phải kể đến nghị quyết 446 ban hành vào năm 1979 của chính Hội đồng Bảo an. Rồi sau đó chúng ta sẽ phải kể đến nghị quyết IS 1014 vào năm 2003 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Và cuối cùng là quan điểm pháp lý chính thức
của tòa án công lý quốc tế, thường được giới nghiên cứu gọi là the wall case hay là the legality of the walls, tức là quan điểm pháp lý, tính pháp lý về bức tường mà Israel xây dựng tại bờ Tây. Thì để giới thiệu sơ lược trước khi mà chúng ta đi vào từng văn bản nói riêng, thì chúng ta chỉ cần ghi nhớ là cái đường biên giới từ năm 1949 đến năm 1967 là phần biên giới, là phần lãnh thổ mà Israel được quyền có, là cái đường biên giới mà toàn thế giới công nhận. Riêng cái phần lãnh thổ còn lại, đó là dải Gaza và West Bank mà không bị thành lập những cái khu mà tái định cư đấy, thì đây là cái phần lãnh thổ mà người ta để dành cho sự thành lập của nhà nước Palestine sau này. Nhưng mà sau năm 1967, sau cái cuộc chiến 6 ngày, thì cái đường biên giới này bắt đầu mới có vấn đề khi mà Israel họ bắt đầu chiếm đóng Sinai của Ai Cập, họ bắt đầu chiếm đóng Đông Jerusalem, rồi nhiều khu vực ở bờ Tây mà cái bản đồ ban nãy các bạn thấy, rồi sau đó là Golan Heights cũng như là Gaza. Cho đến hiện nay chúng ta đã nói Gaza và Sinai đã được trao trả, nhưng mà bây giờ thì Israel đang có vẻ như là muốn quyết tâm tận diệt Hamas rồi. Nhưng mà trở lại cái câu chuyện của cái đường biên giới năm 1949, năm 1967, vì sao nó được ủng hộ mạnh mẽ? Thứ nhất, chúng ta có thể nói là bởi vì nó được chấp nhận bởi các quốc gia lân cận Israel sau cái cuộc chiến Israel-Arab lần thứ nhất. Thứ hai là chúng ta cần phải ghi nhớ là ngay cả chính quyền dân sự của Palestine mà chúng ta nói tới là PLO hoặc là PA đấy, thì họ cũng chỉ yêu cầu như vậy thôi. Cái bằng chứng là một tuyên bố của PLO Negotiation Affairs Department, thì họ mới ghi nhận là nếu Israel thực sự hứng thú với an ninh quốc gia của mình thì họ sẽ chỉ cần làm một hoặc cả hai điều sau. Điều thứ nhất là rút hoàn toàn khỏi các khu vực đã chiếm đóng từ sau năm 1967, và điều thứ hai là nếu họ thích tăng cường các biện pháp an ninh thì họ có thể tăng cường các biện pháp an ninh ngay tại đường biên giới được quốc tế công nhận, không phải đặt chúng trên lãnh thổ đang bị chiếm đóng của Palestine. Rồi vậy thì đường biên giới này nó tương đối rõ ràng, bởi vì chúng ta có các quốc gia lân cận, lẫn chúng ta có cái đại diện có thể gọi là chính thức của người dân Palestine. Hiển nhiên là chúng ta còn có Hamas nữa, nhưng mà PLO thì dễ nói chuyện hơn. Họ cũng công nhận cái đường biên giới này. Rồi sau đó chúng ta sẽ có những cái văn bản quốc tế mà chúng ta vừa mới nhắc tới. Đầu tiên là chúng ta có nghị quyết IS 1014 vào năm 2003. Họ khẳng định sự cần thiết của việc kết thúc xung đột trên cơ sở giải pháp hai quốc gia. Đó là Israel và Palestine cùng chung sống hòa bình dựa trên đường biên giới xác lập vào năm 1949. Và trở lại năm 1979 thì chúng ta đã có một cái nghị quyết được thống nhất hoàn toàn bởi Hội đồng Bảo an, bởi cả Liên Xô và Hoa Kỳ, nghị quyết 446, khẳng định rõ ràng cái chính sách và thực tiễn của Israel trong việc thiết lập các khu định cư ở vùng lãnh thổ Palestine, ở đây là West Bank ở bờ Tây đấy, và những cái vùng lãnh thổ Ả Rập khác bị chiếm đóng từ năm 1967 không có giá trị pháp lý. Và cuối cùng, trong quan điểm tham vấn pháp lý cho Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, thì Tòa án Công lý Quốc tế ghi nhận rất rõ là những bức tường mà Israel xây dựng tại bờ Tây cũng như là các khu định cư mà họ xác lập trong khu vực này là vi phạm pháp luật quốc tế và sẽ không được công nhận. Còn riêng Gaza thì do đã trao trả rồi cho nên là không có vấn đề gì cả. Mình nhắc lại để chúng ta nhớ cái vấn đề ở đây là nằm ở bờ Tây thôi. Và cái quan điểm pháp lý này cho đến hiện nay vẫn là cái quan điểm pháp lý chính thống, thống nhất, được toàn bộ cộng đồng quốc tế thừa nhận, dù là phương Tây hay là phương Đông. Cho nên là Trung không nghĩ là có một cái sự chia rẽ Đông Tây giữa các quốc gia phát triển hay là đang phát triển khi mà chúng ta nói về cái đường lãnh thổ nào là đường lãnh thổ mà quốc tế công nhận dành cho Israel và đường lãnh thổ nào, khu vực nào lại dành cho Palestine sau này thành lập nhà nước. Hiển nhiên chúng ta cũng cần phải nhắc một cái ngoại lệ hết sức là cắt cớ là Tổng thống Trump đưa ra một cái quyết định bất ngờ là công nhận toàn bộ Jerusalem, cả Đông cả Tây là của Israel, thay vì chỉ là Tây Jerusalem là của Israel và phần còn lại thì là của người Palestine thôi. Nhưng mà đây là một cái thảo luận chính trị rồi, mình không muốn nhắc đến phần này. Nhưng mà nói về công pháp quốc tế thì Trung nghĩ là công pháp quốc tế vô cùng chắc chắn và đồng lòng trong việc là không công nhận sự chiếm đóng của Israel tại các khu vực bờ Tây. Đây là một cách nhìn hết sức là an toàn, hợp pháp và hợp lý. Nếu chúng ta so với cái yêu cầu có tính diệt chủng và đẩy Israel vào cái thế là phải phòng thủ như là cái diễn ngôn của Hamas và Iran là phải quét sạch người Do Thái khỏi vùng đất này. Với một cái nền tảng rất là rõ ràng từ phía công pháp quốc tế như vậy thì Trung nghĩ là cái câu hỏi của bạn XYZ sẽ được giải đáp phần nào, và bạn đặt câu hỏi là cái quy chuẩn để thành lập một quốc gia được quốc tế công nhận là như thế nào. Bởi vì bạn đọc những cái thông tin như là Texas hay là California muốn độc lập khỏi Liên bang Hoa Kỳ, rồi các vùng phía Bắc nước Anh muốn tách khỏi Liên hiệp Anh để độc lập, rồi các vùng phía Đông Ukraine thì nhận được sự giúp đỡ của Nga mà muốn tách khỏi Ukraine này nọ, thì bạn nói một cái ý mình nghĩ là rất đúng, là phải có một cái quy chuẩn, phải có một cái định chế pháp lý như thế nào, chứ không phải là muốn làm gì làm được. Thì tại những cái quốc gia mà họ phát triển và họ có một cái nền tư pháp mạnh, bởi vì khi mà chúng ta nói về Texas hay là California thì chúng ta đang nói về Hoa Kỳ, còn nói về Bắc Ireland và thậm chí là Scotland muốn tách khỏi chính quốc Vương quốc Anh thì họ cũng có những cái công cụ tư pháp ổn định và an toàn
để mà làm điều đó. Nhưng mà nhìn chung thì mình có thể khẳng định là công pháp quốc tế trong hầu hết tất cả các trường hợp đều phủ nhận tính hợp pháp của việc mà một quốc gia đi vào tài trợ cho một cái phong trào ly khai tại một quốc gia khác để mà tách ra, như là trong cái trường hợp của Nga và Ukraine. Còn riêng cái vấn đề của Israel và Palestine thì Trung hy vọng là những cái thông tin này nó rất rõ ràng, và cái giải pháp hai quốc gia riêng biệt là cái giải pháp Trung nghĩ là tốt nhất mà công pháp quốc tế cũng như là những cái thảo luận chính trị có thể nghĩ đến, và nó lại không trùng khớp với câu chuyện ly khai ở đây nữa rồi. Thì hy vọng là những cái thông tin ở trên mà Trung trình bày giúp bạn hiểu thêm phần nào, hay là có một cái góc nhìn riêng của bạn về vấn đề này. Rồi, khi mà chúng ta đã tham khảo qua những cái thông tin mà Trung nghĩ là tương đối đầy đủ và tương đối tổng quát, khi mà chúng ta hiểu là công pháp quốc tế nói gì về tranh chấp lãnh thổ giữa Israel và Palestine, thì bây giờ chúng ta nói về câu chuyện là công pháp quốc tế nói gì về những cái hành vi vũ trang, hành vi xung đột hiện nay. Thì để hiểu đơn giản về xung đột vũ trang trong công pháp quốc tế thì chúng ta có hai thứ cần phải cân nhắc. Đầu tiên là chúng ta cần phải phân loại được cái loại xung đột, và thứ hai là chúng ta cần phải tìm pháp luật điều chỉnh. Cái này nghe thì hơi giống bài giảng, nhưng mà các bạn an tâm, mình chỉ đi ngang qua thôi. Thì đối với trường hợp của Hamas và Israel thì cái loại xung đột chúng ta có thể biết đến cái thuật ngữ gọi là NIAC, là viết tắt của Non-International Armed Conflict, là một thuật ngữ để mà chỉ những cái xung đột vũ trang giữa một quốc gia với một thực thể chính trị mà không phải quốc gia khác, hoặc là giữa hai cái thực thể chính trị như vậy với nhau. Trong trường hợp của Hamas và Israel, chúng ta có Israel là một cái nation state, là một quốc gia, còn Hamas thì thường được xếp vào một nhóm tổ chức vũ trang có tính chất khủng bố. Liên quan đến câu chuyện pháp luật điều chỉnh thì chúng ta sẽ phải chia nhỏ ra làm hai nhóm khác nhau nữa. Đầu tiên là chúng ta có Jus ad bellum và thứ hai là Jus in bello. Đối với Jus ad bellum thì chúng ta hiểu là nó là những cái nguyên tắc và những cái trường hợp mà chúng ta được phép phát động chiến tranh. Hiểu đơn giản là những cái trường hợp mà khi phát động chiến tranh nó là hợp pháp. Còn Jus in bello là những cái nguyên tắc và những cái pháp luật mà chúng ta phải tuân thủ khi mà chúng ta thực hiện hành vi chiến tranh. Có nghĩa là bạn đã phát động thì nó hợp pháp rồi, nhưng mà không có nghĩa là trong quá trình bạn thực hiện cái hành vi chiến tranh nó cũng hợp pháp luôn. Thì đối với Jus ad bellum hiện đại thì nhóm quy định chúng ta có thể tìm được là nhóm quy định nằm trong Hiến chương Liên Hợp Quốc, và có hai trường hợp được cho là sử dụng vũ lực hợp pháp, bao gồm đầu tiên là tự vệ và thứ hai là trường hợp sử dụng vũ lực nhưng mà được Hội đồng Bảo an cho phép hoặc là ủy quyền. Cái khái niệm của Trung về cho phép và ủy quyền này nó tương đối rộng, các bạn có thể xem cái video ở đây để các bạn hiểu thêm. Nhưng mà chúng ta có hai trường hợp như vậy để nói rằng việc phát động chiến tranh là hợp pháp. Còn đối với vấn đề mà Jus in bello hiện đại thì nó phức tạp hơn, bởi vì chúng ta có rất nhiều những cái quy định nằm rải rác, nhưng mà chủ yếu thì vẫn là cái nhóm công ước Geneva về chiến tranh, với một số ví dụ như là chúng ta phải có nghĩa vụ phân biệt người tham chiến combatant và thường dân civilians khi mà chúng ta tham gia chiến tranh, hay là cái nguyên tắc proportionality, tạm dịch là cái tính cân đối, tính hợp lý trong cái công kích quân sự. Rồi sau đó chúng ta sẽ kể đến một số cái nghĩa vụ như là cái nghĩa vụ của quân đội chiếm đóng khi mà họ không được sát nhập lãnh thổ, hay là yêu cầu người dân trong lãnh thổ đang bị chiếm đóng chọn cái quốc tịch của quân đội chiếm đóng chẳng hạn. Thì đây là một cái vấn đề mà chúng ta có thể bàn về Nga tại Ukraine. Thì đó là tổng hòa những cái vấn đề liên quan đến công pháp quốc tế và xung đột vũ trang chúng ta có thể nhắc đến. Thì đó là phần chuẩn bị để chúng ta nói về những cái câu hỏi như là Trung nghĩ sao về việc Israel bị Hamas tấn công nhưng mà họ trả đũa bằng việc tấn công lại giải Gaza, và liệu đây có phải là một hành động đúng đắn được pháp luật công nhận? Hay là câu hỏi thứ hai của bạn Việt thì bạn hỏi là pháp luật quốc tế về việc phân định mục tiêu quân sự và dân sự, cũng như là chế tài nếu tấn công mục tiêu dân sự như thế nào. Cho đến thời điểm mà Trung đang quay video này nhé, thì sau khi mà bị nhóm Hamas tấn công sâu vào lãnh thổ và bị giết hại nhiều thường dân, kèm với việc là chúng ta biết là đã có khoảng 7.000 quả rocket bắn vào Israel, thì tại cái thời điểm này quân đội Israel sẽ phát sinh quyền tự vệ vũ trang. Đây là một sự kiện hợp pháp. Chúng ta chưa nói gì đến những cái vấn đề sau, nhưng mà đây là cái sự kiện hợp pháp để chúng ta phát sinh cái quyền tự vệ vũ trang của Israel trong pháp luật quốc tế. Nhưng mà sử dụng nó như thế nào thì chúng ta lại phải quay lại cái thằng Jus in bello mà Trung nói ban nãy, thì nó sẽ hơi phức tạp hơn một chút. Có hai yếu tố cơ bản để chúng ta hiểu về một cái mục tiêu quân sự có thể tấn công và một cái mục tiêu dân sự không thể tấn công trong pháp luật quốc tế. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái danh xưng của bạn trong lực lượng vũ trang. Nghĩa là nếu mà bạn là một tướng lĩnh hay là bạn là một sĩ quan quân đội thì bạn sẽ đương nhiên là nằm trong nhóm mục tiêu hợp lý, legitimate target. Và ngay cả khi bạn đi ngủ
thì người ta cũng có thể tấn công, người ta cũng có thể tiêu diệt bạn. Nhưng mà bạn đã không phải là người trong lực lượng vũ trang rồi, thì mặc dù là bạn có là cảnh sát hay công an đi chăng nữa, bởi vì cái nhóm này sẽ được ghi nhận là những cái trị an, lực lượng trị an dân sự thôi, thì bạn sẽ được tự động xếp vào mục tiêu dân sự. Có nghĩa là bạn không phải là quân nhân lực lượng vũ trang, bạn sẽ tự động được xếp ngay vào mục tiêu dân sự, nhằm bảo đảm là việc bảo vệ những cái mục tiêu dân sự nó rộng nhất và tốt nhất có thể. Tuy nhiên chúng ta cũng sẽ cần phải nhớ rằng là cái mục tiêu này sẽ có thể thay đổi. Ví dụ như là nếu mà một thường dân, phải có bằng chứng nhé, nếu mà chúng ta có bằng chứng là một thường dân chủ động cầm súng tham gia vào xung đột, thì điều này sẽ giống như là họ từ bỏ cái đặc quyền miễn trừ của mình được ghi nhận trong Công ước Geneva, và chúng ta có thể tham khảo cái ngoại lệ này trong điều 5 của Công ước Geneva thứ 4. Tương tự như vậy, đối với các mục tiêu hay là công trình dân sự, nhưng mà nếu bị cố tình sử dụng để thực hiện những cái hoạt động vũ trang thì vẫn có thể trở thành legitimate target, cái mục tiêu hợp lý mà Trung vừa nói ở trên. Ví dụ, một trong những đồng tình hiện nay của những người nghiên cứu công pháp quốc tế là lực lượng Hamas họ đang xây dựng những cái căn cứ quân sự cũng như là những cái khí tài quân sự của mình bên trong những cái khu vực đông dân cư của Gaza, thì điều này có thể biến những cái khu dân cư mà Hamas đang chiếm đóng trở thành một cái mục tiêu quân sự, một cái mục tiêu hợp lý. Chúng ta đã có những cái hình ảnh và clip cho thấy là lực lượng Hamas họ bắn những cái quả rocket từ các khu dân cư rồi, thì lần theo dấu vết và những thông tin tình báo, Israel sẽ có quyền không kích những cái địa điểm có liên quan, dù nó là trong khu dân cư, để tiêu diệt bớt khả năng phóng rocket của lực lượng Hamas vào lãnh thổ Israel. Chúng ta có một cái câu hỏi gợi ý của bạn Huy là các nhóm chính trị vẫn hay nói Israel có nhiều tội ác chiến tranh, thì xin hỏi Hội đồng Cừu những cái cáo buộc đó có bao nhiêu phần đúng, bao nhiêu là phần bịa đặt? Mình không phải là một phóng viên chiến trường cho nên chắc là mình sẽ không thể nào trả lời là bao nhiêu phần đúng, bao nhiêu là phần bịa đặt rồi. Nhưng mà với những thông tin mà Trung có hiện nay và double check nhiều nguồn nhé, thì chúng ta có một cái phân tích như thế này. Đầu tiên, đối với trường hợp của Hamas thì Trung nghĩ là nó tương đối rõ ràng. Họ đang vi phạm công khai và thậm chí là một cách mang rợ những cái tiêu chuẩn thực hiện chiến tranh mà chúng ta có cái thuật ngữ hồi nãy đấy, các bạn nhớ là gì không ạ? Just in Paulo. Ở phần này Trung sẽ liệt kê một số cái hình ảnh mà Trung nghĩ là mọi người cần cân nhắc nhé. Từ việc là bắt cóc thường dân làm con tin, rồi sau đó cưỡng bức, rồi sau đó là tấn công những cái đàn nhạc hội, và sau đó nữa là giết dân thường trong chính nhà dân của họ, thì đây là những tội ác chiến tranh quá rõ ràng mà Trung nghĩ là không người bình thường nào tranh cãi được. Đối với trường hợp của Israel tại thời điểm này thì chúng ta cũng đã có nhiều thông tin về những cái cuộc không kích của họ làm chết nhiều thường dân, cũng bao gồm cả trẻ em. Để xem xét cái tình huống này thì cụ thể chúng ta sẽ tham khảo điều 8 của quy chế Rome, Tòa án Hình sự Quốc tế ICC. Đối với trường hợp của Hamas, chúng ta có thể nói rằng họ đang vi phạm nghiêm trọng cái nhóm Công ước Geneva 1949, bao gồm những cái hành vi như là cố ý giết người, cố ý gây đau đớn hoặc tổn thương nghiêm trọng cho thân thể hoặc sức khỏe. Một cái vấn đề nó cũng rất là nghiêm trọng là bắt giữ con tin, cũng như là câu chuyện hãm hiếp hay là ngược đãi tù binh chiến tranh. Riêng đối với Israel thì đối với những cuộc không kích mà họ thực hiện cho đến thời điểm này thì có khả năng là nó nằm trong nhóm là cố ý mở cuộc tấn công, mặc dù biết rằng cuộc tấn công đó có khả năng gây thương vong cho thường dân hoặc gây hại cho các mục tiêu dân sự, mà rõ ràng vượt quá mức cần thiết để đạt được ưu thế quân sự dự kiến. Ngoài ra, việc mà chúng ta tấn công vào những cái công trình tôn giáo cũng sẽ trở thành một cái cáo buộc về tội chiến tranh khả dĩ. Thì phía phòng công tố của Tòa án Hình sự Quốc tế họ cũng đã ghi nhận là họ sẽ theo dõi vụ việc, đang chuẩn bị cho các bước điều tra cần thiết cả hai phía luôn rồi. Thì cái này Trung cũng như các bạn chúng ta phải chờ thôi. Rồi bây giờ đến với phần cuối, có thể nói là cuối của video, bởi vì Trung biết là quý khán giả cũng mệt và thật ra Trung cũng mệt rồi. Thì chúng ta sẽ xem xét một số cái câu hỏi gọi là về giải pháp và những cái vấn đề về truyền thông phương Tây hay là phương Đông. Thì đầu tiên Trung nghĩ là chúng ta sẽ cần phải dành thời gian để mà thảo luận hai câu hỏi.
rất là khó này. Câu hỏi đầu tiên có vẻ như là của bạn Kim Thanh, thì bạn đặt câu hỏi là nếu Israel lần này viện cớ tiêu diệt Hamas và sát nhập luôn dải Gaza, đồng thời di chuyển hết dân Palestine ở đó sang bờ Tây và cắt cho một cái mảnh đất tương tự để dân Palestine có lãnh thổ thống nhất làm cơ sở hình thành nhà nước Palestine độc lập, thì có chấp nhận không? Bởi vì bạn đặt ra cái tiền lệ của cái việc mà chúng ta chia tách Ấn Độ thuộc Anh và di dân Ấn Độ Hồi giáo năm 1947. Câu hỏi thứ hai của bạn Duy, thì bạn có một số thắc mắc về vấn đề là tại sao không thể xây dựng một nhà nước hòa hợp hai dân tộc Do Thái và Palestine như là miền Bắc và Việt Nam, bởi vì Israel hoàn toàn có khả năng thôn tính dải Gaza với sức mạnh quân sự của họ. Thì rất cảm ơn hai bạn, những câu hỏi này rất là hay nhưng mà nó cũng rất là khó. Và để trả lời cho hai câu này thì trước tiên Trung xin được lắc đầu. Bởi vì Trung xin nói với quý khán giả một cái điểm lạ trong chính trị quốc tế và pháp luật quốc tế như thế này. Khi mà cùng một sắc tộc người ta làm gì nhau thì thật ra không ai quan tâm cả. Có nghĩa là chúng ta tạo ra trại cải tạo, chúng ta tạo ra những cái làn sóng tị nạn có thể nói là lớn nhất trong lịch sử hiện đại của loài người, thì cùng một sắc tộc không có vấn đề gì cả. Nhưng mà cái ý tưởng nhé, chỉ là một cái ý tưởng thôi nhé. Sắc tộc A thôn tính lãnh thổ của sắc tộc B rồi dẫn sắc tộc B đi chỗ khác ở, thì chúng ta đang vẽ ra một cái bức tranh, chúng ta đang đặt ra những cái cấu thành cơ bản nhất của tội ác chống lại loài người, của crime against humanity, của diệt chủng, của genocide và của thanh lọc sắc tộc, ethnic cleansing. Để hiểu vấn đề này thì Trung nghĩ là chúng ta sẽ phải đọc điều 7 của quy chế ICC, quy chế của Tòa án Hình sự Quốc tế. Khi mà các bạn thôn tính, bạn nghĩ là chúng ta có thể thôn tính dải Gaza rồi ép người dân ở đây phải sống trong một cái không gian chính trị của người Israel, hoặc là bắt họ đi sang chỗ khác, thì chúng ta sẽ đang đọc những cái cấu thành của một số tội ác chống lại loài người, bao gồm đầu tiên là chúng ta sẽ có lưu đày hoặc cưỡng ép di chuyển dân cư, hoặc chúng ta cũng sẽ có là ngược đãi bất kỳ nhóm hoặc tập thể người nào đó có chung đặc điểm vì những cái lý do về chính trị, chủng tộc, dân tộc, sắc tộc, văn hóa, tôn giáo, giới tính vân vân, và những lý do khác được thừa nhận là rộng rãi là bị cấm theo pháp luật quốc tế. Hay là chúng ta cũng có thể nói đến cái cấu thành và cái vấn đề của việc đưa người đi biệt tích, hay là chúng ta cũng có thể nói đến vấn đề apartheid, phân biệt chủng tộc. Ở đây là Trung chỉ nói về mặt pháp lý thôi. Về mặt chính trị thì Trung cũng hy vọng là Israel có thể tìm ra được cái lời giải nào đó. Với góc nhìn của một người học luật như Trung, khi mà các bạn nói là Israel đang muốn tiến vào dải Gaza thì nó tạo ra vô vàn những cái khó khăn pháp lý, khó khăn về mặt diễn ngôn. Bằng cách nào đi chăng nữa thì nó sẽ biến Israel thành bên người xấu. Dù cho đến thời điểm này Trung đồng tình là người Israel có quyền tức giận. Rồi thì đó là một số cái lời giải đáp nó tương đối ngắn, nhưng mà Trung nghĩ là các bạn cũng hiểu được ý của Trung. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhắc đến một câu hỏi về truyền thông của bạn Tiến. Bạn đặt câu hỏi là phân tích các cái quan điểm ủng hộ Palestine-Israel. Thì Trung không muốn mình hiện ra như là một người ủng hộ hay là phản đối Palestine hay là Israel, mà Trung hy vọng là đến thời điểm này là các bạn đã có được những cái thông tin cần thiết để đưa ra một cái góc nhìn trung lập và đưa ra những cái giải pháp có thể nói là trung lập. Và bạn cần hỏi thêm là ngoài ra một số người theo chủ nghĩa dân tộc như là Ken Thái tử Sin, cái tên này lạ như thái tử cả, cho rằng Israel đến cướp đất đẩy người Palestine vào chỗ chết. Thì cái phần này chúng ta đã nói rồi nha, cái khái niệm cướp đất này nó hơi khó nói. Còn cái việc mà báo chí phương Tây im lặng, hy vọng bạn phản bác quan điểm này và bạn giải thích rõ tại sao Liên Hiệp Quốc lại trao Jerusalem cho Israel. Thì mình cũng đã ghi nhận khá rõ ban nãy rồi nhé. Liên Hiệp Quốc không trao Israel được quyền quản lý vùng phía Tây của Jerusalem, nhưng mà vùng phía Đông thì là do người Palestine quản lý. Và hiện nay theo cái cách mà người Israel đang cố gắng sát nhập và biến toàn bộ Jerusalem thành thủ đô của họ, thì hầu hết các văn bản, hầu hết các cơ quan của Liên Hiệp Quốc đã phản đối điều này rồi. Nếu có những kênh nói như vậy thì họ đang tuyên truyền thông tin sai thôi. Rồi bây giờ chúng ta trở lại với câu chuyện báo chí phương Tây, thì không hiểu là các bạn cứ nói là báo chí phương Tây im lặng, thì mình vẫn không biết là thật sự các bạn có nghe được tiếng Anh hay là nghe được tiếng Pháp để mà nói báo chí phương Tây im lặng hay không, hay nó chỉ là cái thứ đầu tiên bạn tưởng tượng đến khi mà có xung đột quốc tế thôi. Báo chí cánh tả phương Tây thì trước nay mình có thể khẳng định là họ luôn ủng hộ nhà nước Palestine và chính quyền Palestine nói chung. Họ có thể không ủng hộ Hamas nhưng mà họ luôn ủng hộ người Palestine nói chung và cái kỳ vọng độc lập, cái kỳ vọng, cái chủ nghĩa dân tộc của người Palestine. Và nếu mà bạn nói về BBC chẳng hạn, ở Việt Nam thì BBC hay bị chỉ trích, thì BBC cũng công kích chính quyền Israel rất thường xuyên về chính sách và cái cách mà họ đang tấn công Gaza. Đây là một đoạn các bạn có thể xem thử. The murder of Israeli civilians here was without doubt a war crime.
But what about the Palestinian civilians Israel is killing in attacks on Hamas? As you know, all armies have obligations under the laws of war to protect civilian life, even in war zones. Are you doing this with this level of airstrikes that are going on at the moment, and any ground operation that might happen? I'm sure that we fight for our value and our culture all our life. And you fought with value and you keep your value in the same time. And I know that we will be very aggressive and very strong, but we keep our moral and our value. We are Israeli, we are Jewish. But in only a few days, Israel has inflicted immense damage in Gaza. They've cut off supplies of food, water and power and killed hundreds of civilians. Rồi đó là cái lý do mà mình nghĩ là trước khi các bạn nói phương Tây này, phương Tây kia thì mình nghĩ là sẽ có những cái chỉ trích nó phù hợp. Nhưng mà chúng ta cũng cần phải thật sự biết tiếng Anh, hiểu tiếng Anh và xem tiếng Anh để mà cân nhắc là họ nói gì đã. Đó là chưa kể những cái phong trào bên trong trường đại học và những cái cơ quan truyền thông, như là cái phong trào BDS Movement, một phong trào rất lớn. Đó là viết tắt của cái phong trào là Boycott, Divestment and Sanctions, mà các học giả ở phương Tây cũng như là báo chí phương Tây người ta đưa ra để mà người ta cố gắng giới hạn cái khả năng mở rộng của Israel đối với vùng lãnh thổ của người Palestine. Mình nghĩ là chúng ta cần phải thật sự đọc được thông tin và chúng ta cần thật sự tìm hiểu về thông tin ở phương Tây người ta đang nói gì thì các bạn mới có thể đưa ra những cái cáo buộc như vậy. Còn thậm chí là bạn không đọc được, bạn không hiểu được mà các bạn cứ đưa ra những cái thông tin đáng mò như vậy thì mình nghĩ nó là tin giả thôi. Đến thời điểm này mình xin đọc một cái câu hỏi tương đối dài, một cái câu bình luận tương đối dài của bạn Uyên Phương. Thì bạn ghi nhận là sau khi xem những cái kênh của Halo Hailey trình bày về việc trang cá nhân của Kylie Jenner, Kris Jenner và Justin Bieber bị phản ứng dữ dội sau khi họ lần lượt đăng story là Stand with the people in Israel hay là Pray for Israel, thì bạn càng muốn biết thêm chi tiết về cuộc chiến giữa hai nước thì bạn có thể thấy ở phía trên là những cái thông tin mà mình có thể đưa ra, và Trung nghĩ là đã cố gắng trình bày thông tin một cách trung lập hết nhất có thể để bạn có thể hiểu rõ câu chuyện và bạn tự đưa ra cái nhìn nhận của bạn. Và những cái tranh cãi mà bạn đang nói tới thì mình nghĩ nó là cái vấn đề muôn thuở về câu chuyện của Palestine và Israel rồi. Trong trường hợp này thì Trung không nghĩ là một người bình thường nào người ta có thể ủng hộ Hamas được. Đặc biệt là những cái việc mà tấn công thẳng vào nhà dân luôn nhé. Chúng ta biết là họ tấn công thẳng vào các khu dân cư chứ không có nhầm lẫn gì cả. Rồi họ giết hại, họ bắt cóc, thậm chí là họ tử hình trẻ em. Cho thấy cái bản chất của một tổ chức, không ai mà tự nhận là mình có đạo đức có thể dính dáng vào những tổ chức nào. Nhưng mà tương tự như vậy chúng ta cũng sẽ thấy là việc mà ủng hộ Israel gọi là không kích một cách không cân nhắc, không kích một cách excessive, không kích một cách gọi là vượt mức cần thiết vào Gaza, hay là những cái diễn ngôn như là give them hell mà rất nhiều người đang ủng hộ Israel đưa ra và kỳ vọng là chúng ta sẽ sang phẳng Gaza rồi đi vào Gaza để mà tái phân bổ lại dân cư ở đây, thì có thể nói là chúng ta đang cổ suý, chúng ta đang nhìn thấy cái khả năng tội phạm chiến tranh ngay trước mắt. Cái gọi là Stand with Israel lúc này nó trở thành một cái slogan mà có vấn đề, nó tương đối nhạy cảm. Trung rất cảm ơn những cái khái quát và những cái kỳ vọng mà Uyên Phương đặt ra cho Hội đồng Cừu, và Trung cũng hy vọng là đến thời điểm này những cái thông tin mà video đưa ra đã có thể làm được điều đó. Đến đây thì video có lẽ cũng đã quá dài rồi và Trung thì cũng đã gọi là hết sức rồi. Thì nếu mà mọi người nhận thấy đây là một video tốt thì Trung hy vọng là mọi người có thể like, share, để lại bình luận, và thậm chí là trong video này thì các bạn có thể donate phần nào nếu tình hình tài chính của bạn hiện giờ cho phép. Một lần nữa, Trung rất cảm ơn mọi người đã tin tưởng, đặt câu hỏi cho Hội đồng Cừu và theo dõi đến hết video. Hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.